Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, and quickly suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thiên đại đức thắng thịnh, vì phước pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Tịnh thiên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, thất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Satando Chuchero Yala Di Samyao Samputo Xie. Namo Tạc Đạc Tha Tô Già Đà Già A La Ha Đế Tam Hiệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu sheng sheng she wei miao fa bai qian wan jie nan zao yu, wo jin jue wen de shou chi yuan jie ru lai zhen shi yi. From Buddhas and Bodhisattvas, Venerable 6th Patriarch, Venerable YongHua, Venerable Sanghas, and all good advisors, Amitabha. Chư Phật菩萨sư phụ Liêu Chủ, sư phụ sang人各位善知识，各位出家人，各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, kính thưa Hòa thượng Tiên Hóa, kính thưa quý vị thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 26th of November 2017. We are in Rosemead and Lu Mountain Temple to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We are currently on slide number 166. Text. On the 8th day of the first month of the first year of the rain period, Yi Feng, the cyclical year Bing Zi, he met Dharma Master Yin Zong. Okay. Chư Yuan Nian Bing Zi, Zheng Yue Ba Rư, Hui Yin Zong Pháp Sư. Đến ngày mùng 8 tháng Giêng năm Bính Tý, đời Đường Cao Tông Nguyên Niên Nghi Phụng, ngài gặp Ấn Tông Pháp Sư. Okay, so he, the Venerable 6th Patriarch, practiced in hiding for 16 years. Thì ngài lục tổ núp ẩn tu 16 năm trời. And now, after all these years of hardship, he decided to descend from a mountain. Sau bao nhiêu năm cực khổ đó, ngài mới quyết định là xuống núi. Okay, hạ sơn. Và lúc đó gặp được ngài Pháp sư Ấn Tông Pháp sư. He met with Dharma Master Yin Zong. Okay. As I was thinking about it, I've been working and I was thinking about the circumstances of the 6th Patriarch. It's really inconceivable. Thì nghĩ về cái hoàn cảnh ngài lục tổ, thấy là một cái cảnh giới rất là bất khả tư nghị.
because people have been complaining to me about how tough it is to practice Mahayana. Người có than với thầy tại sao tu cái pháp mình nó khó quá. Okay, no one have this problem. No, piece of cake, right? Why vậy? No problem, right? Yeah. Why is it, you know, they complain, why is it I keep on asking for things so difficult to do? Tại sao thầy cứ đòi cái vị làm những cái mà nó khó làm dữ vậy? Right? No? Some people are shaking. I don't understand. They're complaining, Master, that it's hard? Yeah, it's too hard. Well, duh. I mean, it's supposed to be hard, right? And so I thought about the circumstances of the 6th Patriarch. Mình nghĩ tới cái hoàn cảnh của Ngài Lục Tổ. Think about this. From this introductory part so far, he's born into a official family, but his dad passed away at the age of 6. Thì Ngài sinh vào một cái nhà quan, nhưng đều ông cha là qua đời lúc mà 6 tuổi. Okay, and so he was raised in a very poor circumstances, and cái hoàn cảnh rất là nghèo khó. To the point where he could not even go to school. Đâu có thời giờ đi học đâu. And then he had to go and collect firewood to support his mother. Và ông phải từ rất là sớm, lúc còn trẻ đó, là phải đi lượm củi để mà bán củi để mà giúp cho mẹ mình. You know, I heard a similar story from some of our students from Vietnam. Thầy nghe một cái chuyện tương tự, mấy bà cụ cũng từ Việt Nam tới. Ở đó cũng khó khăn như sợ chồng chết. The circumstances are similar. Their husband died, and you know, in Vietnam, unless you have the man to support you, basically it's very, very rough. Việt Nam mình vậy đó, mình mà không có chồng nó phiền dễ sợ, đủ thứ nó phiền phức. So you see, he had no schooling. Ông Lục Tổ đó, Ngài Lục Tổ đó không học hành gì hết đâu. He's illiterate, không biết chữ nữa. Okay, and so he's like that. He's so worried about making ends meet every day. Mỗi ngày chỉ lo làm tiền thôi. Hảo chịu啊，好相信我啊，对，谢谢你啊。一定是好的，一定是好茶。对不对？中国的刚开盒的，刚开盒的哈，谢谢，你这个，让我试试看，很香，很香，老师，真好，谢谢。And when you think about it, you know, for 24 years, this man here lived in the dark. Thì mình nghĩ cho coi, sống 24 năm trời trong cái bóng tối. You know what it means? It's like, the analogy is like you live, you know, you have to, wherever you go, it's like you blind, you don't know what you're doing. Giống như người bị mù vậy đó. Không biết đường nào mò, didn't know which way to go. Right? It's driven by the need to eat, to wear. Okay? Anh chỉ lo là mỗi ngày chỉ lo ăn mặc thôi, không có làm gì, không có nghĩ gì khác hết. So he lived in total darkness for 24 years. Sống 24 năm trời trong cái sự tối tăm. Very difficult circumstances. Nó khó khăn như vậy đó. Okay? And then all of a sudden, he heard someone, one phrase from this sutra. A good thing, because he's literate, so you cannot understand that many, recognize that many words. Cũng như nghe được một cái câu của cái kinh Kim Cang,
May là một câu thôi, nhưng có 2 câu chắc là nếu Phật pháp mà dài 2 câu chắc là ông bí đó. I assure you, if the Buddha has conveyed his teaching in 2 sentences, there would be no hope for a 6th Patriarch. He doesn't know that many words. Okay? Ưng vô sở trụ, nhi sinh kỳ tâm. You see, the words are very simple Chinese words. It has nothing to do with Buddhist terms. Câu hỏi cái câu rất là giản dị. Okay? You should produce a mind that dwells nowhere. That's all. And with that phrase, he became enlightened. Nhờ một câu như vậy mà đắc giác. Isn't it fascinating? Quý vị thấy tuyệt vời không? It's called sudden enlightenment. Có đâu phải là đốn ngộ. In vũ所住而生其心. All right? Just one phrase, and all of a sudden it's like the world lit up. Giống như nghe một câu đó xong, what happened inside his brain? This is what happened inside his brain. Cái chuyện xảy trong óc của ngài. His brain was so dark for 24 years. Cái óc nó tối tăm 24 năm trời. Tự nhiên cái đèn nó sáng. There's a light that went off in his brain. Có một bóng đèn nó tự nhiên bật sáng. I said, wow, I know what to do with my life. Tự nhiên hiểu là mình nên làm gì với cuộc đời của mình. I go meet with my teacher, ask for instruction. Tôi xin gặp ông thầy của tôi để mà xin học tiếp, xin được chỉ dạy. And you complain about cultivation being difficult. Rồi cái vị than phiền với thầy, rồi cái vị nghe tu cái pháp mình nó khó quá hả? You gotta be kidding me. You come to lecture, you go to lecture every Sunday afternoon. You know, someone will ask you that you can ask questions and, you know, and make fun of your teacher. Quý vị chiều Chủ nhật nào cũng có quyền tới đây mà nghe pháp hết đó. Ok? Rồi còn chọc quê ông thầy nữa, nản vấn ông thầy nữa. You love to come here for entertainment. You like to see me squirm. Tới đây thích qua thì ông thầy cũng chảy mồ hôi hột ra sao? He asked the kind of questions that monks and nuns wouldn't like to hear. Hỏi những câu hỏi mà mấy thầy mấy cô không ai muốn nghe hết đó. And you complain it's difficult, and vì than phiền nó khó hả? Be reasonable. So here's my point. Ý thầy như vậy nè. Okay. In the more the difficult the circumstances, the bigger the leap. Thầy ý thầy nói như vậy, nó cần hoàn cảnh nó cần khó, cực kỳ khó chừng nào thì nhảy càng cao chừng đấy. In those cases, the only way to get out of it is a leap. Những trường hợp như vậy là phải nhảy thôi mới gọi là, bởi vì cái này hoàn cảnh nó lý tưởng cho cái pháp đốn ngộ của Phật giáo này. That is why these circumstances of the 6th Patriarch are ideal for the Dharma of sudden enlightenment in Mahayana. Questions? Ai thắc mắc gì không? All right. So anyway, as I said last week, the people who complain are the ones who are not the Dharma vessel for sudden enlightenment. Như từ trước thầy nói rồi, những cái người mới than phiền lui than phiền tới hoài, không phải là pháp thí của đốn ngộ. Yes. So, the
The question is, Cô Cảnh, the question is why is it the difficult circumstances are good preparatory grounds for certain enlightenment? Câu hỏi á, là tại sao hoàn cảnh nó càng khó thì nó càng chuẩn bị cho vị đắc được cái đốn ngộ. It just is. Nó chỉ như vậy thôi. That's the way. That's how it happened. Nó như vậy. Okay. Typically is because the more you suffer. I didn't want to tell you that actually for 24 years 6th Patriarch suffered greatly. Thầy muốn nói là Phật phải cho quý vị biết là 24 năm trời Ngài lục tổ khổ không thể tưởng tượng. You don't know what pain and suffering is, the kind of pain and suffering he endured. Quý vị không thể tưởng tượng cái khổ sở, cái khốn cùng mà Ngài lục tổ, Ngài phải đi qua thử thách đó. 24 năm trời, for 24 years. Okay? And because of those difficult circumstances, you have two choices. Hoàn cảnh nó cùng cực như vậy, quý vị có hai cái sự lựa chọn thôi. Okay? Alright, you die, hoặc quý vị phải chết. You let go, bỏ cuộc. Muốn dây đến cổ, treo cổ đó. Okay. What's the Chinese word? Tiao. Sang tiao. Or sang tiao. Or jump off the bridge. What do you call that? Theo hở. Người Tàu ta tự treo cổ. Okay. The Chinese usually hang themselves or they jump off the cliff. Okay. Hồi xưa không có lầu với thầy, chỉ là nhảy xuống thung lũng thôi. Không có cầu, xưa không có cầu. Jump off the cliff. Okay. So either you quit, you lie down, die. Okay. Or what? What else can you do? See, you look at me now. What am I supposed to do? Quý vị mở mắt mà trố mắt mà nhìn thầy, con phải làm gì bây giờ? What are you supposed to do? Huh? You're so desperate. There's no future. There's no light at the end of the tunnel. What are you supposed to do? Go with the flow. Huh? What do you do? See, you look at me, you have no idea what I'm talking about because you don't know suffering yet. Quý vị cứ bắt cái trố mắt mình nhìn thầy, tại vì thầy chứng minh cho quý vị thấy quý vị thiệt sự chưa hiểu cái khổ là cái gì luôn. You don't know what real suffering is like. Cô Cảnh tưởng là cô khổ hả cô? Cô khổ mới có vài tháng à. She Cảnh thinks that her experience on the boat is like the end of the world, cannot be any worse. I'm telling her, it's only a few months of suffering. This gentleman here is 24 years of suffering. Huh? So what do you do? Cảnh, lúc đó làm cái gì bây giờ? Lúc mình cực khổ, nó tuyệt vọng, không còn cái gì hết nữa. Làm cái gì bây giờ con? Lúc đó con làm cái gì? Dạ, một học bà thầy thì bây giờ cái nghiệp nó vậy thì bây giờ cố chịu đựng thôi, còn không thì cái nghĩ tới tự tử thôi, chết. Thì chịu không nổi tự tử, đúng không? Dạ. Phải buông xuôi hai tay mà chết. Ok. Có khi cái nghiệp chưa trả, không đi đâu thầy ơi. Sự thật, mình phải chấp nhận thôi. Dạ, hoặc là mình chết, mình không chết còn sống thì phải chấp nhận cái khổ đó. Dạ, right?
The reality of life is that you have no clue what it is about. Shame on you. Chuyện hột đó mới chấp nhận thôi, không có cách nào đâu. Either you die, or you have to accept it. And what does it mean accepting? Chấp nhận nghĩa là sao thưa quý vị? Chấp nhận nghĩa là sao? Cảnh chấp nhận là sao con? Chấp nhận là sao? What does it mean to accept? You don't quit. Không bỏ cuộc. But you have no choice. What do you do? What's critical about accepting? Cái gì cái mà quan trọng khi mà quý vị chấp nhận là cái gì ở trong đó? What's critical when you accept? Yes. You don't bitch anymore. The Vietnamese are much more polite. They say you don't complain anymore. You know, in English, it's translated you don't bitch anymore. Even if you suffer, even though you're in pain, you don't complain. You don't bitch. Because you have to accept it. Quý vị hiểu cái cảnh giới này không? Nó khổ quá, nó tuyệt vọng quá đây. Mình chưa chết, mình làm gì bây giờ? Mình đợi chết thôi. Đúng không? You're waiting to die, that's all you can do. You stop complaining. Because as long as you complain, you still feel the pain. You accept it, the pain lessens. Yes? Tại khi mà quý vị còn than phiền, cái đau đớn nó vẫn còn ở đó. Khi quý vị chấp nhận, tự động cái đau nó bớt. Nó tê, giống như nếu bị tê vậy. Nhưng bỏ thuốc tê vậy, phải bác sĩ. Mình chấp nhận giống như mình uống thuốc tê, uống thuốc Tylenol. That's it. Yes. Mô Phật thầy nói đúng. Giống như con mổ ha, con mổ con đau lắm mà mình không tưởng. Coi giờ mình nhắm mắt không có suy nghĩ tới nó. Không đau thiệt, không đau thầy ơi. Và từng giờ mình nhức cái mình nhớ tới nó đau tận xương luôn. She says she can identify with that. She had hip surgery. And vừa đầu gối không? Hai cái hay một cái đó. Hip surgery, hip replacement surgery. And it hurt so much. And then she said, I'm not going to think about the pain. And the pain actually disappeared. And when she thinks about it again, it's incredibly painful. Đừng có suy nghĩ tới nó không có đau. That's the function of accepting it. When you accept it, the pain decreases. Okay? Thì khi mà quý vị chấp nhận nó rồi, khi quý vị không có còn than phiền nữa, thì tự động cái cơn đau nó bớt. Dạ, đúng rồi. Yes or no? Đúng rồi. Không phải không Linh? Không đau luôn. Khi mình không còn than phiền vợ mình nói dài vò mình nữa là chắc chắn bao nhiêu cái đời nó lên hương ngay lập tức. Nó không đau đớn cái lúc trước nữa. I explained to Linh that isn't true in your case. When you no longer complain about your wife giving you such a hard time, all of a sudden life is so much more, has so much more hope. Where is she today? Giống như mổ xong á thầy, mổ xong cái 3 ngày nó kêu mình đứng dậy bước 1-2 bước cho nó coi. Cái đó làm sao mà chịu nổi thầy, nhưng mà cố gắng đứng dậy, bước 1-2 bước, không suy nghĩ tới nó, không đau thầy. Cái bắt đầu thụt đuôi lại 1-2 bước, ngồi xuống giường, nằm xuống không đau, chứ nghĩ tới nó là giật cái chỗ nó đau tận xương. Không nghĩ nó không đau, ngộ vậy đó thầy. Coi như không còn nói vậy đó. Cái này có công phu, thì ra là cô có công phu. Dạ mô Phật thầy. The reason that when she doesn't think about it, doesn't hurt is because she has samadhi power. The people who have no samadhi power cannot do that. Cái người mà không có công phu nó làm gì cũng được. Lúc đó mình mới thấy công phu nó có lợi hay không có lợi đó. Chứ còn lúc mình không cần là mình không biết nó có. Coi như là không có giá trị hết. Lúc mình cần mới thấy. Mấy bà nơi nói trời sao cô kiên nhẫn, con lớn tuổi nhưng mà cô hay quá ha, cô kiên nhẫn quá ha. Tôi nói vậy phải rồi. Tôi cô cố gắng. Đứng dậy bước 2-3 bước, mới mổ 3 ngày thôi. Đứng dậy bước 2-3 bước cho nó coi, rồi thực hiện 2-3 bước. Mà không cảm giác đau nha thầy. Ai cũng hỏi đau tôi nói ok. Nhưng mà tới chừng ngồi xuống rồi bắt đầu nằm xuống cái
Siết tính nó trời nó đau tận xương luôn. Con lần không suy nghĩ không có đau. Lần sau để cái bản á tới học thiền Lưu Sơn Tự đó thì sẽ không đau. I say in the future you should have a sign right there. I'm the proof that you will learn China and Lu Mountain Temple, no pain. Okay? Okay? Remember that. Okay? If you accept your fate, it decreases the pain and the suffering. So that's what happened with the 6th Patriarch. Okay? For 24 years, he has no choice. He cannot die because he has to take care of his mom. Cái vì thấy cái nhân duyên ngài lục tổ nó tuyệt vời lắm. Là tại vì 24 năm trời đó, ngài chịu khổ tại vì chết trong đứa. Con mẹ mình chết ai lo cho mẹ mình bây giờ? Is it clear? So those are the conditions they're creating. They keep on honing him so that he got to the point where he's ready after 24 years of incredible pain and suffering and desperation, that he heard that one thing, that spark that lit up his mind. Tại quý vị thấy 24 năm trời cực khổ, cứ tuyệt vọng, tối tăm, không thể tưởng được. Okay. Để nó chuẩn bị cho ngài để mà khi mà gặp được một cái ngọn lửa một cái nó phừng, nó cháy lên ngay lập tức, nó sáng ngay lập tức. And that's a good question right there. Why is it poverty and difficulty actually good preparation grounds for your enlightenment, for your progress? Cái đó cho quý vị thấy đó, là cái câu hỏi rất là có ý nó có trí huệ, nó hỏi được cái câu như vậy. Tại sao cái sự khó khăn nó rèn được cho mình để mà nó khiến mình giúp được cái đạt được cái vị giác ngộ? Tại vì nó càng khó chừng nào mình càng xa chừng đấy. The more difficult it is, the more you have to let go because you have no choice. It hurts too much. You don't let go, you cannot sleep, you cannot function anymore. Tại vì thực sự thưa quý vị, nếu lúc mà quý vị nghèo khổ, nó tuyệt vọng như vậy, một quý vị không có chịu xả đó, quý vị không thể nào mà sống được. Không thể nào sống được. You cannot live, you're gonna carry on. It's not possible. Your mind cannot take it anymore. Cái óc quý vị nó chịu không nổi. You have to kill yourself. Phải tự tử thôi, không cách nào mà chạy được hết. Yes? What happened to Mary Jo? She can help confirm it for me. It gets to the point where it hurts too much, you have to end it. You cannot take it anymore. Nó quá sức mình rồi. Mà cái khổ là mẹ mình ở đó mình chết không được. Promise his mom is still there. She depends on him. So he has to accept the pain and suffering. Bởi vì phải chấp nhận cái khổ, chấp nhận cái khó khăn, chấp nhận cái tuyệt vọng để mình sống, lo cho mẹ mình, so that he can live and take care of his mother. Can you get it? Does it help? Does it help you understand why it's preparing him to experience enlightenment? Because he's letting go every day. Okay? Tại mỗi ngày phải xả thêm tí nữa. Okay? He has no choice. He has to let go more every day. And more and more. Now there's a reminder, nhắc cho vị biết. This is why our chi, our cultivation is called. Bởi vậy, bị nhắc cho quý vị biết, là cái Phật thất của mình, thiền thất của mình gọi là gì? Cù côn. The practice of suffering.
It's not a practice of comfort. Không phải mình tu để sung sướng. Mình tu trong cái khổ. And I think the Korean nun will be in for a shock. She thinks that, you know, that nun, we have a nun from Korea. She's coming next month, right? Next week, something like that. Within 10 days, she's coming to participate in the 8-week Chan and Phổ Chi. Có một cái sư cô người Trung Hoa, đệ tử một cái ông sư Đại Hàm mà giác ngộ rồi. Cái dòng đó đó. Cô nghe cái pháp mình của cô nói cô tò mò muốn qua đây, mà cô qua tu 8 tuần liên tiếp luôn. Mà tuần sau đã tới rồi. Ok. Thì bên quý vị biết bên Đại Hàn họ sung sướng. You don't know in Korea the monks and nuns are very well off. They have money, they have clothes. The clothes is like the clothes they wear typically thousands of dollars. Áo của người mặc á mấy ngàn. Okay. Per set. Mỗi bộ. Okay. But áo $600. Áo trong này là $600. $600. Okay. And so you don't have to, you don't need to find out more how to live. We will find out hopefully next year. Năm chắc sẽ khám phá được. Okay. They're very well taken care of. They call a Korean temple in the U.S. We go here to get punished. Họ nói, họ đồn với nhau. Họ qua xứ Mỹ làm việc mấy cái chùa Đại Hàn ở đây là đi qua đây để bị trừng phạt. And so she'll be here, she'll be in shock. Cô sẽ thấy được cái sự. Our Dharma is a Dharma of suffering. Cái pháp này là pháp tu cái khổ. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Pháp sung sướng là pháp thế gian. In other words, the Dharma where people do practice and they only find pleasure in the practice is called worldly Dharma. Practice of love, practice of comfort, practice of getting what you want. It's called worldly Dharma. Cái pháp mà cái gì pháp để tìm tình thương, tìm hạnh phúc, tìm cái sự thành công, ok? Tìm cái sự sung sướng của mình, cái đó là thế gian pháp. Pháp xuất thế mà là pháp khổ công. Whereas the transcendental Dharma is called the Dharma of suffering. I'm sorry, that's my choice. Thì thật với thầy rất tiếc, cái bây giờ nói quý vị biết. When I first started, I can choose to go 2 branches. Lúc thầy bắt đầu, thầy có thể chọn 2 đường. Okay? Dharma of comfort and Dharma of suffering. Lúc đầu thầy chọn, lúc mà thầy bắt đầu dạy đó, thầy lúc này thầy ngó sai dạy, thầy quyết định con đường mà đi đường nào bây giờ? Đường sung sướng, thành công, hạnh phúc, vinh quang, hoặc cái đường khổ. Okay? And I chose my master's Dharma, whatever that is. Thầy không biết gì đó, may dốt, thành là chỉ chọn theo con đường này tiến hóa thôi, không cần theo mấy cái phía kia. I chose to follow my master's path, the best way I can. Yes? What about the middle way? What about it? Yeah, có người hỏi móc về cái trung đạo thì sao? You can't be one extreme or the other. Someone asked me a hard question. Sorry, I'm sorry. Yeah. Nasty. Thì không có đường trung, there's no possible middle way, không có đường trung đạo. What is the middle way between
between success and suffering. Không được trung đạo giữa cái khổ và cái thành công là nhau. What is the middle way? Please tell me. Huh? Where's the middle way? Billy. Isn't it a moderation? What does moderation mean? A Little success, little suffering. Trung đạo là có nghĩa là khổ tí thôi mà sướng cũng tí thôi. Mình xin tí thôi. Just a little. I eat a little. Okay. Today I eat a little. Is that what you want? At lunch you say, "Oh, I don't want to be too hungry. I eat a little bit of good stuff, and then the bad stuff I eat a little bit of the bad stuff." Nếu quý vị ăn cái việc cứ nói tôi ăn cái đồ ăn dở một tí, xong tôi ăn ngon tí, xong tôi ăn dở tí, ăn ngon tí không? Is that what you do? So what do you do? What is the middle way? Yes. The middle way means it doesn't care. Whatever comes, it comes. Whatever comes, it comes. Just let bygone. Let it be bygone. That's what Boy, are you in trouble? Nói kệ, nói chuyện xảy ra kệ thầy nó. How can you grow if you don't know, you don't learn how to face and solve your problems? Làm sao quý vị có thể tiến bộ nếu như quý vị không chịu đương đầu với cái thử thách, cái khó khăn của cuộc đời của mình? How can you? You want to be comfortable only? Quý vị chỉ muốn sung sướng là hả? So what's the middle way? Trung đạo là cái gì? That's a good point. What's the middle way? Between suffering and success. Giữa cái khổ và cái thành công. Trung đạo là cái gì? What is the middle way? Julie, what's the middle way? So the next one's going to be a girl or a boy? What's the middle way? I got you. Is there a middle one? Is there a next one? Is it going to be a boy or a girl? What is the middle way? I'm asking the parent. She has a boy now, so I asked her what the second one is going to be a boy or girl. What is your idea of middle way in terms of childbirth? Đẻ con mà trung đạo nghĩa là sao? Con trai là con gái, đứa thứ nhì con trai là con gái. She can have twins. có đẻ song đôi. What's the middle way? Yes sir. Tôi nghĩ middle way là mình không có chấp buộc bên nào, cái gì khổ cũng chịu được, sướng thì cũng không bị sa ngã. It says you will not attach to either. Yeah, make sense? 入境有意思吗？同意吗？对，不能够执着两边，对，不能够有善有恶，不能够有好有坏，就是要取中道。Ok, đừng có cực đoan quá, đừng có quá, cũng đừng có đói quá, mà đừng có sướng quá. You don't want to be, don't want to suffer too much, nor you want to enjoy yourself too much. Is there a middle way? No. Take a picture. No. No. 师父，那个六祖大师他说，那个什么执着两边啊，那个生死法不能够了生死。什么法不能了生死？不能够了生死。是什么法？对，就是那个执两边，执着两边。啊，执着两边。Okay, that's true.
Anyone else? What's the idea of the middle way? Yes. I think middle way is the same as suffering. Because if you're in the middle, you don't get enough satisfied. Boy, am I worried about this guy. He says middle way is suffering. Ông nói là cái trung đạo là cái khổ. Cái ông là cùng tới nơi rồi. I mean, I think you should see a doctor, Billy. No, the other kind of doctor. So what is the middle way? You ask the question. You have an idea? What is the middle way? I've often heard Buddhism referred to as the middle way. So what is it? What do you think it is? I don't know what it actually means, but I've heard it. He says he heard that Mahayana is the middle way, not Buddhism. Mahayana. Hinayana is not middle way. Thứ nhất á, thì phải nhớ rằng cái tiểu thừa không có trung đạo. Hinayana does not have the middle way. The externalists do not have middle way. Cái người ngoài đạo không có biết cái trung đạo là cái gì. Okay. Only Mahayana do we have the middle way. Đại thừa mới có trung đạo. Okay. Therefore, what is the middle way? Bởi vì trung đạo là gì thưa quý vị? What is it? Saying the middle way is all suffering then? Saying the middle way is intentional suffering? That's right. Very good. Okay. Don't translate into Chinese. Let the Chinese be confused. Okay. The middle way, I repeat for you, is that's the middle way. His teaching, his practice is the teaching and the practice of the middle way. Quý vị thấy ngay trước mắt mà bắt không ra, Ngài Thiên Hóa đó, cái lời dạy của Ngài, cái pháp tu của Ngài là cái pháp trung đạo. All of Mahayana teaching is the middle way. Tất cả những cái pháp trong Đại Thừa chúng ta đó đều là trung đạo hết. It's all the middle way. Meaning what? Nghĩa là sao? What does it mean? You follow their brand, their approach of practice. Chứ quý vị theo cái phương pháp tu của họ là quý vị sẽ đắc đạo, đắc cái trung đạo. You follow their methods, the Dharma doors, you will certify to the middle way. That's what made me grateful to him. Bởi vì đối với thầy rất là đội ơn Ngài Thiên Hóa vì vậy đó. I was so lucky. He was the first monk I learned Buddhism from. Tại vì Ngài là người đầu tiên mà thầy tôn làm ông thầy của Phật pháp. So my reference point of the middle way. Thành tất cả cái gì mà thầy học được đó, đều là cái pháp của trung đạo hết đó. So after that, when I went and saw the other teachers, sau này thầy mới gặp những thầy khác. Look at the non-Buddhist teaching, gặp những cái pháp ngoài đạo. Okay? For example, this morning I talked about this guy who learns the I Ching. Chẳng như sáng thầy nói cái ông sư đó mà ông nghiên cứu cả cuộc đời, ông nghiên cứu cái kinh dịch. Okay? Or Sư ấy, all these externalist teaching, họ theo ông nghiên cứu những cái pháp ngoài đạo bên kia đó. And he has some success, có sự thành công. But it's the middle way.
để cái đó không phải là trung đạo. That's why they're in trouble. Thành họ càng có sự thành công, họ càng kẹt. Because the more successful they are, the more stuck they become. In middle way, success cannot bind you. Cái người mà có cái tâm trung đạo đó, cái thành công nó không thể nào làm kẹt họ được. Nor can failure. Hoặc cái thất bại cũng không thể nào làm họ kẹt được nữa. So what do they have? Họ có cái gì? So what's the middle way? Thành trung đạo là cái gì? What's the middle way? Contentment. That's part of middle way. Biết cái gì đó, cái tri túc. Yes. What else? What's the middle way? I gave you the answer already. Wake up. Thầy cho quý vị cái câu trả lời để hỏi lại, mà coi thử quý vị có nghe là không? I just checking you still awake or you just pretend to look at me. Coi thử quý vị chỉ đó nhìn cười vậy thôi, chứ thiệt là có hiểu không? Yes. Not afraid of suffering. Okay. What is the middle way? Huh? Yes, sir. Follow the Patriarch's teaching. That's it. Trung đạo là theo tổ mà làm, giải cần nhiều. You don't need to know what it is. Just follow him. That's the middle way. Chỉ theo ổng mà làm thôi là gọi là trung đạo rồi. Cần nhiều biết trung đạo là cái gì. Why do you need to know what it is? You have it already. Ông đã cái đường, ông đi là đường trung đạo, mình theo mình đi là chắc chắn trung đạo, còn gì mà lo nữa. What are you worried about? His path is a path of middle way. His method is a method of middle way. Does it simplify your life? Quý vị thấy nó giản dị hóa cuộc đời mình không? Suy nghĩ làm gì? What do you think about it? Just follow him. Have faith in his teaching. Tin lời dạy thôi. Theo con đường mà đi thôi. That's the middle way. He teaches nothing else but the middle way. Không có dạy cái gì khác ngoài ra cái trung đạo hết đó. What else? Còn gì nữa? One more thing, còn tí xíu nữa mà you still not getting. We need to clarify for you modern day people, even for the Chinese. You still don't get it. The Chinese is not clear. Okay? The Chinese have it. This is the Chinese Dharma, but they don't get it anymore. Cái này là pháp người Tàu. Bây giờ họ không biết nữa luôn. Yes, sir. Actually, we don't have any suffering. There's no suffering. Now I feel for Helen. That's true. That's true. You practice middle way, you have no fear for suffering. That's true. That's true. Yes. 那不执着、不分别，是不是算是那个中道？不要看人家的过错，要回观反照。But there's one more thing， 还是有一个小小东西很重要的。Oh, you know. 差不多，可是还是有一chút小小的东西，gần đúng thì còn cái xíu nữa thôi, còn hạt cát nữa. What else is missing? Như còn hạt cát để thầy giải thích cho. What else is missing? Còn thiếu cái gì nữa? This is critical. It's not a concept that
the Westerners and the people in the modern time they have it anymore. Cái thời buổi văn minh không còn nữa, không còn cái chuyện này nữa. What is it? Huh? What is it? Yes. Following your good knowledge by that instruction. That's right. Làm. You just do what you're told. Thầy sai là làm thôi, không cần biết. Tuệ. That's the key. That is what keeps you in the realm of the middle way. The people, the teachers who get lost, and many of them are lost because they don't have a Mr. T. Thì những cái người thầy, cô mà họ bị lạc là tại sao? Họ không có một cái vị thiện tri thức. Họ nghĩ là họ tự học đấy. They figure, especially, I'm warning you, all of you here, as well as the monks and nuns and those who are studying Buddhism and Mahayana, investigating, researching Mahayana, if you think that you can figure it out yourself, you're in trouble. Nói cách khác, một cách trắng trợn hơn nữa, những người nghĩ mình có thể tự suy lực nó được, mình có thể tự hiểu được, là quý vị sẽ lạc đường mà không biết. Time and time again, I met so many of these people. Biết bao nhiêu người thầy gặp đã như vậy. Very bright, very smart, very educated, and they are lost, and they don't even know. Biết bao nhiêu người có tiến sĩ, thạc sĩ nữa không? Okay. Bị lạc đường mà không biết mình lạc đường. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. In Hinayana, do they have good knowing advisor? They have a teacher. You have to have good knowing advisors for the path. But the path is not a path of a middle way. It's not a middle way. In Mahayana, we don't call their practice the middle way. Because it cannot produce the wisdom to see the middle way. You cannot see it. So the question in Hinayana, do they have a good knowing advisor? Of course they do. Tiểu thừa cũng có thiền tri thức, nhưng cái thiền tri thức của họ đó không có cái pháp mà dạy cho họ, cái pháp trung đạo để dạy cho họ. Thành ra họ làm gì làm không thể nào đạt được cái đạo, được cái trung đạo. Not possible. That's why when you hear about Hinayana teachers, they never mention the middle way, right? Thì cái vị để ý những cái lời dạy của bên tiểu thừa đó, không ai dạy về cái trung đạo hết đó. Never. Correct or not? Before coming here, I kept on hearing about story where the Buddha, this story where a person who was, I think it was a Buddha story, where he was going through the 6 year of difficult cultivation, and somebody was describing, saying that if you strain the instrument so tight, then the string will break, and if it's too loose, then it won't play any music. So that kind of stuck in my mind that the middle way is something like that. But I guess this is different. It's not like that. The middle way is not too tight a string. Middle way is not too loose a string. The middle way is what? Sometimes tight, sometimes loose.
Trung đạo người ta hiểu lầm cái việc cái tưởng. See you intellectuals think middle way is somewhere in the middle. It's not the middle. It's wishy-washy. Cái trung đạo, cái việc cái tưởng lầm là cái trung đạo ở giữa gì, ở trung tâm gì, không có. Cái trung đạo có nghĩa là nó loạn xà ngầu hết á. Okay. It's a little bit loose for you, a little bit tighter for him, and then somewhere in between for Vicky, and then for Billy, it's just inconceivable. Okay, so each person is different. That's called the middle way. Thành cái trung đạo đó tùy cái cá nhân người. Nhiều cái người này phải là cứng, người kia phải mềm, người kia là phải lộn xộn loạn sang ngầu hết đó. Người kia có phải là khùng, người kia có phải là thông minh. No, it's all over. No single path. Each one of you will be a different path. Mỗi người có con đường khác nhau. That's why it's called middle way. Bởi vì nó gọi là trung đạo. If otherwise, it would be called Billy's way. Nếu không thì gọi là đường của ông Thánh Gandhi chẳng hạn, đúng không? Gandhi has only one way. Yes or no? No resistance, no violence. Thì ông Gandhi nói là tôi sẽ phản đối trong mà không dùng cái bạo lực. Okay? That's too rigid. Nó quá cứng đi. Thiếu sự uyển chuyển. They work for him. Gandhi. Yes. Gandhi was crazy. Millions of people died thanks to Gandhi. Young people die because. Anyway, any other questions? Okay. That is why when you talk about the middle way, it would take forever to explain that to you. Thầy khi mà nói về cái trung đạo, không đủ thời giờ giảng cái gì hết nữa. There's no need to talk about 6th Patriarch Sutra and talk about it until it's time for you to hop into your coffin. Bàn trung đạo thì các bạn tới tận thời gian bàn cũng được, không có đủ thời giờ mà bàn, không có còn thời giờ thì mà bàn cho cái kinh lục tổ này. Okay. Yes. Mà tại nếu trường hợp đi vào cái trung đạo mà con người ta không có cái định thì người ta sẽ đạt đường để cho nhiều đói, không phải một đói đâu thầy. Cái gì? Nếu trung đạo thì sao? Cái trung đạo mà khi người ta không có định hướng á thì nó sẽ tẩy cho nhiều đói, nó sẽ đạt đường đi. Không phải, cái trung đạo con là cái trung đạo đó có nghĩa là cái nó rộng đến độ đó, cái trung đạo nó rộng đến độ đó là cái trung đạo có nghĩa nó từ hai cực đoan, giữa hai cực đoan là trung đạo. Cái vì cái tưởng trung đạo chỉ là một con đường vậy thôi, thì ra trung đạo sẽ là giữa, nó gồm cái cực đoan luôn nè. Nhưng là từ cái cực đoan tới ở giữa. Dạ, thì cái con đường giữa đó nó sẽ bị, nếu con người ta không có một cái định hướng thì nó sẽ bị đảo lộn đi. Không có bị đảo lộn vậy mới hay. Tại vì có cái ông thầy đó mới là cái chủ chốt để khiến con không thể nào đảo lộn được. Có nghĩa là phải có một người thầy. Phải có người dẫn con đi. Bây giờ năm nay á, là con đi về cái phía mà sướng, năm sau con đi về phía khổ, năm sau nữa con đi về giữa. Ok? Có người dẫn đường cho con đi. Hả? Nếu người đó không có thầy để dẫn đường thì nó sẽ... Người thầy con sẽ bị lạc. Ok? Thành ra hàng như những người thầy, con để ý cho coi, con những người thầy mà họ nghĩ là tôi biết hết á, người đó đang lạc mà họ không thấy. So the question she has is that
If you don't, it's all over, then how can you make sure you're not lost? And the answer is, even though it's all over, okay, it's everywhere, you're not lost because your good no advisor is the one who reins you in and stir you in the right directions. So the analogy is you need a driver, the driving instructor. Otherwise, if you veer right and left like a drunken, and you get on the curve. So you need a driving instructor. That's right. That's right. It's very simple. That's what the Chinese know. It's very simple. I follow my master. And that's why in the Chinese system, they have something called Patriarchy, where these people are certified to know the way. So you follow them. You don't need to think about it. Because you're confused. It's not possible to explain to you why. Yes? So the middle way has no mark. Huh? The middle way has no mark? That's right. And yet, it's everywhere. That is why it only applies to the individual. It cannot be like this is middle way and you follow this formula. It's called the middle way. It's not such a thing. Cái trung đạo là không phải nó là cái trung đạo chỉ là cái vị thiện tri thức thôi. Chứ không thể nào mà nói trung đạo là một cái giống như là cái reset để quý vị mà nấu ăn vậy đó, làm theo đó là tới đường, tới nơi đó không có đâu, mỗi người nó mỗi khác. So because what happened is that is a terrifying thing. Cái sự thật cái này rất nguy hiểm mà quý vị không biết. Would you know what's the most dangerous thing in the world? Quý vị biết cái gì nguy hiểm nhất trong cuộc đời này không? Anna, what do you think is the most dangerous thing in the world? ISIS? No. Be careful. This is recorded. Hỏi cái gì nguy hiểm nhất trong cuộc đời này? What is the most dangerous thing? Master Xianche, what is the most dangerous thing in this world? Cái gì mà nguy hiểm nhất trong cuộc đời này? Not quite. Yes. Mô Phật Thầy, trong cái đời này nguy hiểm nhất là đi lạc đường nhào vô cái xì cây ma tí. She says the most dangerous thing is the opium. Okay? Anyone else? Yes. Mind. Crazy mind. Your crazy mind, tâm điên rồi. No, it's not the most dangerous. Yes. Who else? Xin Yuan, what's the most dangerous thing? To detonate the atomic bomb. Detonate the atomic bomb. There's neutron bomb, which is even worse than atomic bomb. Có những cái loại vũ khí nó còn nguy hiểm hơn là vũ khí nguyên tử nữa. What is the most dangerous thing? Of course you don't know. Yes, sir. Is it the ego? No, I want something more specific. Bản ngã. Yes, Billy. Billy Way. I would probably think follow the wrong master or teacher. I can't argue with that. Yes. What's the most dangerous? Yes. Ignorance. Ignorance, woman. You're all right. You're all too knowledgeable. Okay, quý vị thông minh. You all know too much. Yes, sir. That's why it's harder. You think I sit here every week and look at you and say,
What else can I tell them they don't already know? Mỗi tuần thì 12 năm qua thì mỗi lần nó phát ngồi rồi suy nghĩ, biết mình có nói nó nói gì nó là lạ chứ người ta mà chưa nghe được, chứ còn tôi nó nghe hết rồi, hoặc là tới chùa khác nó qua chùa khác rồi nó nghe. If you heard already from another temple, you say, why do I bother driving 45 minutes here? Huh? Why do I bother? And then you come and say, but you keep on repeating the same thing as last month. Come on, is all you got? I'm out of here. Yes. I thought maybe it's thinking you're enlightened when you're not. I can't argue with that either. Yes. It's a matter of perspective, but oneself could be the one more dangerous. What? Oneself, myself, like for instance, myself, I would be. I can't argue with that either. You're all so close. Yes, yes, Billy. Stubborn? Stubborn? Yes. What else? It's your mind. I can't argue with that either. Give up. I give up. Yes, sir. What? Stuck in a wheel reincarnation. I can't argue with that either. You're so close. You're just so close. You're all right. You're all correct. That's why you're dangerous. Bởi vì ai cũng đúng, vì vậy mới gọi là nguy hiểm. Nhưng mà mô Phật thầy cái này nguy hiểm sửa được, không có sao. Sửa được. You get the point? You get the point? You get my point? You all are right. That's why you're so dangerous. We think we know. Hmm? I think He just said that. Nghĩ là mình biết. Hello, welcome. Yeah, no problem. Thinking you know. Nghĩ là mình biết. The most dangerous thing is not just thinking that you know. Cái mà nguy hiểm nhất không phải chỉ là nghĩ là mình biết, but thinking that you don't know, nghĩ là mình không biết, is also very dangerous. Got the clue? you think you think. You think. Oh, this is too creative for me. You're killing me. You are all killing me. This is a sutra. What is the most dangerous thing in this world? Yes. Anger, greed, and stupidity. Yes. The self. You're killing me. You're killing me. You're so close. The most dangerous thing is. I can't argue with that either. You're killing me. And the most dangerous thing in this earth is knowledge. Knowledge is the most dangerous thing. It includes everything you talked about, doesn't it? Cái nguy hiểm nhất trong cuộc đời này là cái sự hiểu biết của quý vị. That's why you all dangerous. Bởi vì quý vị ai cũng nguy hiểm dễ sợ. Why is it dangerous? Tại sao nó nguy hiểm? Because that knowledge is stopping you dead in your tracks. You don't even know it. Cái tri kiến quý vị đó, nó cột chân quý vị lại mà quý vị không biết mình đang bị cột chân. Bởi vì mới nguy hiểm. It's dangerous because they are entrapping you and you say, please, entrap me, please. Vô cái tự cao mình cột mình. Cái biết của mình là cái nguy hiểm nhất. Nó phủ đầu mình không biết. Because that knowledge is the one that's confusing you and yet you don't even know.
At least if you realize you're addicted to, let's say, to drugs, you know there's a cure for it, right? Chẳng như quý biết, quý vị nghĩ quý vị mình đừng thuốc nghiện xì ke, nghiện thuốc phiện, cho mình biết mà có cái phương pháp để mà chữa nó, right? You know what is extremely damaging is that you let your knowledge entrap you. Cái cực kỳ nguy hiểm trong cuộc đời này là cái sự trí kiến của quý vị nó cột chặt lại quý vị vùng vẫy không được luôn nữa. For example, ví dụ, okay? Let's give an example. Let's say you know how to make money. Biết làm tiền. Isn't that dangerous? Biết làm tiền. You see how dangerous that is? Thấy nguy hiểm như sao không? You think you own the world. Nghĩ là mình biết làm tiền là mình cái gì mình có mình mua được hết. You can buy anything. Yes? Let's say you can heal illness. Quý vị nghĩ quý vị chữa bệnh được. Then what happened? You think you got? Quý vị nghĩ có quyền ban sự sinh sống cho nhân loại. Yes? You think you are the wisest monk in the United States. Nghĩ mình là cái ông sư mà có trí huệ nhất ở xứ Mỹ này. So what's the problem? The problem is you're stupid. You're not. Cứ nghĩ là mình ông sư là có trí huệ nhất ở thế giới xứ Mỹ đấy. Thì cam đoan quý vị không phải đâu. I assure you. You ever have a thought that I am the wisest monk in the United States? No, you're not. So does it mean that ignorance is a bliss? Ignorance is a nature. Is the root source of confusion. There's nothing blissful about it. Ignorance is even worse than cancer. Cancer can be cured. Cancer of the breast can be cured. Cancer of the throat can be cured. Cancer of the brain can be cured. Ignorance cannot be cured. Yes. All form of cancers can be cured. You just don't know it yet, that's all. As soon as you cure one, new ones will appear. You're all curable. Questions? We're just discussing the middle way. Okay, the point here is that it's a concept Mahayana where the middle way is conceptually means that you avoid extremes. You avoid attaching to extremes. To negative, extremely positive. Cái trung đạo là mình tránh cái cực đoan. Okay? Quá xấu hoặc là quá tốt. Okay? And I thought about how to explain the middle way for you for a long time. 10 years ago I started. When I started 10 years ago, I said, how am I going to explain the middle way to people? Thì tự hỏi ngay lập tức, làm sao mình giảng nghĩa được cái trung đạo gì cho người Phật tử nghe. Okay?
And over the years, I observed you and I realized the middle way is all of that. It's not a path. Okay? It is all of that mess. That's called middle way. And I assure you, it's the first time ever anyone ever explained it to you that way. Thầy thắc mắc là sao mà giảng cái gì nghe được cái trung đạo là cái gì bây giờ? Sau này thầy bắt đầu hiểu rằng cái trung đạo là nó tất cả. Không phải là con đường, nó là tất cả mọi đường. The middle way includes all the ways. You don't include anything. Nó không bỏ cái gì hết á. You don't prefer anything. You don't reject anything. Trung đạo là không bỏ mà không chọn nữa. Không bám chấp vào cái gì hết á. You don't attach nor do you reject. Đừng có bám chấp, đừng có bác bỏ. That's the middle way. And the main thing is that the question earlier is how do you know that you don't get lost? Cái câu hỏi rất thông minh là làm sao nếu trung đạo nó rộng như vậy làm sao mình tránh bị lạc đường? That is why the middle way is a way that your good no advisor tells you to walk. Sometimes he tells you to run. Sometimes he tells you to slow down. Sometimes he tells you to sit. Sometimes he tells you to stand up. Cái người thiện tri thức á, là cái trung đạo. Mình nói một cách vắn tắt một câu thôi á, là trung đạo là thiện tri thức. Nghĩa là sao? Có nghĩa là như tùy cái trường hợp mỗi người. Nhiều người ông trung thiện tri thức nói là phải chạy đi, người nói phải nằm xuống đi, người nói phải núp đi. See, the 6th Patriarch, the one we're explaining is Sutra. This Sutra is about. What is it showing to you? Extreme suffering. That's middle way, isn't it? Thầy mới giảng cái vị ngày hôm nay đó, cái trường hợp ngài Lục Tổ đó là cực kỳ cực khổ, cùng cực không thể tưởng tượng được. Quý vị không thể tưởng tượng được. Cái đó cũng là trung đạo luôn đó. Right there, 24 years, extreme suffering. Okay? Making ends meet every day, like an animal. You may not have enough to eat today. My mom may go hungry today. Ngày biết ngày này có làm nó được tiền hay không? Ngày này không biết có đủ tiền để mua đồ ăn cho mẹ mình ăn hay không? Bà bệnh một cái không biết tiền đâu mà đi kiếm thuốc, bổ thuốc bây giờ. When my mom gets sick, I'm going to pay for the doctor's bill. I'm going to pay for her medicine. Desperation. Okay? That's extreme desperation. You ask me. Đối với những cái người, all of you today, don't you agree you never experienced anything like that in your entire life? Quý vị đồng ý là cuộc đời quý vị không ai qua được cái kinh nghiệm như vậy, có không? Ngay cô Cảnh, even Cảnh right there, she suffered on the boat for only a few months, đúng không? Cực khổ có vài tháng thôi, trên thuyền vài tháng rồi. She can't take it anymore. Cô Cảnh bỏ cuộc. Khổ quá rồi. Just reminding her of the suffering on the boat right there. You see people die left and right. Children, babies dying. That sounds much worse than the 6th Patriarch. I assure you it is. It's nowhere near the suffering. I totally can't buy it. I don't even think he thought he was suffering at the time. That's just the way people You have to be there, Tex. You don't know what you're talking about. You have no clue, Tex. You're so privileged, you have no clue. Okay? So you go to the extreme of extreme poverty, extreme suffering, desperation, no education, nothing to look forward to. The only one reason he needs to find a reason to live is support his mother, take care of his mother. Cái lý do duy nhất ngài Lục Tổ còn sống là tại vì phải lo cho mẹ. Ngoài ra là tuyệt vọng này, không có giáo dục này, không có tương lai này.
You know, it's a losing proposition because eventually your mom will get sick and then your mom will die. How are you going to take care of her? My master, when his mother died, he got into great debt to pay for her funeral services. Okay? It's not something you understand. I'm trying to tell you that for him to experience such enlightenment, by hearing one sentence, okay, you should produce a mind that dwells nowhere. For him to become enlightened, okay, that means that he has to undergo extreme sufferings. Give you a reference. Thầy phải nói cái vị cũng thể này hiểu được cảnh giới ngài lục tổ nó khổ dễ sợ lắm. Phải khi nghe một cái câu là ưng vô sở trụ như sinh kỳ tâm, nó là giác ngộ, là tại vì khổ dễ sợ mới tới được cái cảnh giới đó. So sánh với ngài A Nầu Lâu Đà, compare the Ashnata Kondinya, he's suffering as well. He's practicing ascetic practices. Ngài A Nầu Lâu Đà đó cũng tu hành đầu đà, nhớ không? Thời Đức Phật đó, he practiced ascetic practices for years with the Buddha. When the Buddha became enlightened, after the Buddha became enlightened, he went over to that monk, his prior attendant, and said, I spoke the Dharma to him, and he became first stage Arhat. Only. Chứng minh cho cái vị thấy là ngài A Nầu Lâu Đà đó tu hành Đậu Đà cực khổ dễ sợ lắm, mà Đức Phật mà nghe Đức Phật giảng một câu thôi, giảng kinh một câu là đắc được sơ quả La Hán. Làm so sánh được cái hoàn cảnh khổ của ngài lục tổ được. All right, I think you saturated. You can't get any more than this. Tôi nghĩ quý vị hết sức thâu tấp rồi. Okay. Any other questions? Thắc mắc gì khác không? All right. Yes, sir. Just wondering, is the middle way also like the middle way between emptiness and existence, not being attached to either emptiness or existence? That's what the externalists, what they're talking about here. The middle way is usually defined when people talk about Buddhism, the scholars talked about. Thì bên Phật giáo mình là khi mà giảng về cái trung đạo, giảng về cái trung đạo là không chấp vào cái không, không chấp vào cái hữu. You're not attached to neither the emptiness or existence. Okay. That's how they explain it, because they used to use that to differentiate between non-Buddhist teaching and Buddhist teaching. Ngày xưa đó, ta dùng cái ví dụ như vậy, Đức Phật dùng ví dụ như vậy để phân tích ra cái sự khác biệt giữa Phật giáo với là bên ngoài đạo. Okay? But that's only on a theoretical perspective. The middle way I'm talking about is how to not attach to neither existence nor emptiness. You talk about theory. I talk about practice. The practice there will prevent you from attaching to either emptiness or existence. Can you understand that? Người ta giảng cái đó là chỉ lý thuyết thôi, Đức Phật dạy thôi. Còn cái mà Pháp thì nói chứ vị ngày hôm nay á, hơn 1 tiếng đồng hồ rồi á. Okay? Và cái Pháp mà để cái vị tu để mà đạt tới được cái lý thuyết đó. Cái lý thuyết là cái lý thôi. Còn cái vị làm gì? See, in Buddhism, there are two things, two distinct things that you need to learn. Bên Phật giáo nó có hai cái phần quan trọng mà quý vị phải học. Thứ nhất là cái lý thuyết. Number one, you need to learn the theory, the principles. Okay? Thứ nhất là cái lý thuyết. Giáo lý là cái gì? And number two, how to connect, how to understand that principle. Cái gì, làm cách nào để mà hiểu được cái lý thuyết đó. Meaning that number two is what you need to do to get there,
and what you need to do after you got there. Bên lý và sự. Okay? Lý sự. Buddhism, they keep on talking about lý sự. Lý is that the nomenon, the principles. Sự is that what you need to do to understand the principle. Okay? To get there. And once you get there, there's still more to do. Is it clear? Buddhism is not about reading a book. Cái Phật giáo mình phải là đọc sách. This is why the scholars will never make it. Bởi vì cái người mà and I'm not saying all of them, okay? Some scholars even better than the RBA monks, I assure you. Yes. Thành ra cái người mà đọc sách đó, một sách đó, người ta chỉ hiểu một phần là cái lý thôi, người ta chỉ hiểu được cái sự. Sự là quý vị phải cần làm cái gì mới hiểu được cái lý đó. Và sau khi hiểu được cái lý rồi phải cần làm cái gì nữa. Sự là làm. One is about knowing, one is about doing. Okay? See, the knowledge is in the books already. Cái lý là quý vị đọc sách nào có. You can find it anywhere, yes? You can find it in Japanese, in I don't know, Vietnamese, cái tìm cái sách là tiếng Việt, tiếng Nhật nó có hết. The principles are there. It's translated from language to language. Cái lý nó dịch từ cái ngôn ngữ tới ngôn ngữ khác. What is not clear to you is what to do to comprehend the principles. Cái sự là cái vị cần làm cái gì để hiểu được cái lý đó. Does it make sense to you? That is why the scholars, they specialize their entire lifetime on studying the principles only. Thành đến cái người giáo dục á, thầy cô, người ta chỉ bỏ cuộc đời của họ, người ta nghiên cứu cái sách vở thôi, cái lý thôi. Người ta không biết cách làm. They don't know how to do it. They only know the principles. They don't know how to. Let's say you know the principle behind, but you also need. Let's say you have the math theory in order for you to implement how to map all those things into something called a 4K TV or 8K TV. The 8K TV is depending on the mathematical formulas that allows you to map all those things. Without the theory, you cannot have the 4K TV. However, you also need to know how, from this theory, to implement it so that you have a 4K TV. It's two different sets of knowledge. Equally important. Hai cái đều quan trọng. Là quý vị phải biết cái lý và biết cái sự luôn. Lý là biết cái lý thuyết là cái gì. Còn sự là cách để mà hiểu được cái lý thuyết đó. Mình chỉ nghe cái lý thuyết không, mình chỉ là con vẹt thôi. If all you are doing is you investigate the theory like the scholars, you but like a parakeet. You're repeating someone else's principles. The Buddha's principle is not yours. Tại vì quý vị mà chỉ nói như con vẹt á, cái lý thôi là quý vị giống như con vẹt thôi là quý vị nói lại lặp lại cái lời của Phật dạy, đâu phải của quý vị đó, lời của quý vị đó. Khi quý vị hiểu cái sự rồi thì lúc quý vị nói đó là cái sự hiểu biết của quý vị. But on the other hand, once you understand how to do it, then your explanation is your own explanation, no longer the Buddha's. And that's why in Buddhism we have the Buddhist teaching. Bởi bên Phật giáo mình có gì? Đức Phật dạy cái lý. And then the Bodhisattvas do what? How to do it. Phật giáo mới rõ ràng, khi mình thấy rõ ràng, isn't it beautiful?
Vì thế nó tuyệt vời hơn. Phật giáo mình có Đức Phật ra dạy cái lý cái đã, xong Bồ Tát hiện ra thế gian để dạy cái việc cách làm cái đó. It takes two. Buddha teaches us the principles. Bodhisattvas teach us how to do it. Right here, this gentleman teaches us how to do it. Ngài Tiến Hóa là Bồ Tát, Ngài đã dạy chúng ta cách làm. Questions? Bạn thắc mắc gì không? If we do not spell this out, by the way, I'm the first monk who explained to you in this term that you may not like. Thì người đầu tiên giảng cái việc rõ ràng cái gì nghe. The master, the Chinese take it for granted. Cái người Tàu tôi coi chuyện lý với sự là chuyện thông thường. They take it for granted. There's something called lý and something called sự. Người Tàu có là cái lý với sự. Việt Nam cũng nói lý sự. Okay. Nói như vẹt vậy thôi. They all talk like parakeets. They don't know what it is. That's why the Buddha knew about that. Đức Phật biết trước rồi. So he says, I will designate a special branch of Buddhism called Patriarchy. Thành Đức Phật mới nói là trong tương lai các con sẽ lạc vào con đường lý thôi. Thành ta phải tạo một cái dòng dõi, thành cái dòng là dòng chánh pháp. Mà có những người Bồ Tát sẽ hiện ra đời này để dạy cái việc cái sự. That's why he says, in the future, after I'm gone, Mahakasyapa will be responsible for training this set of teachers who can teach you how to understand my Dharma. Because you can sit there and think all you want until the end of time, unless someone tells you how to do what to do. In order for you to understand it, you never make it. Quý vị có thể ngồi đó mà suy nghĩ đi, đọc sách suy nghĩ đi, cho tới tận cái thời gian luôn nữa. Quý vị sẽ không bao giờ hiểu nổi. I assure you, it's not possible for you to understand it unless someone tells you what you need to do to understand it. There's a secret behind it. The only Buddhas and Bodhisattvas know. Tại vì cái lời Phật Pháp dạy nó có những cái bí mật mà chỉ có Phật Bồ Tát mới hiểu những bí mật đó thôi. Mình hiểu không được. We cannot understand it. You can try all you want. You won't be able to. I know it's not flattering. Thầy biết thầy nói nhưng quý vị không đồng ý đâu. Firstly, OJ, he says he can listen, he can read, and he can understand everything. It's not possible. I know it's not possible. I'm not at that level. You cannot understand until you become a Buddha. Trừ phi quý vị trở thành Phật, quý vị mới có thể hiểu được hết tất cả. Ngoài ra, until then, you have some blind spots. Trước khi thành Phật, quý vị có những cái chỗ mà tối tăm mà phải có người dạy quý vị thấy được. You still have dark corners, dark spots in your mind where someone has to teach you how to clarify it for you. You cannot do it by yourself. Mình làm không được. The Buddha knew it already. Đức Phật biết trước rồi. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Dạ thưa thầy, mấy mình phát Bồ Đề Tâm là phước người đó Phật không thể nói nổi. Vì cái phước đó nó sẽ dẫn mình tới cái tác giác ngộ. Nó gần hơn là so với tận mình tu. So what's the point? The point, what if you bring forth the Bodhi mind? Phát cái Bồ Đề Tâm. Để làm gì? That's the first thing we teach you. Right? You want to learn Buddhism? Bring forth the Bodhi mind. Muốn học Phật Pháp, phát cái Bồ Đề Tâm. It's first thing. Alright? So what's the point? Để làm cái gì? 为什么你要学佛教，一定要先发菩提心？为什么？为什么？是一个愿力。
如果愿力越大的时候，那么成果就越大。要有一个愿力，那么这个愿力呢，指导我们去修行。我的意思是这样。That's correct. Because this is what happens. If what does it mean? Bring forth the body mind. Phát bồ đề tâm nghĩa là gì? It means that I vow to become a Buddha. That's the highest level of attainment I can ever have. Okay. Phát bồ đề tâm có nghĩa là không phải là mình sẽ giàu nhất thế. It's not about I'm going to be the richest man in the world. Okay. Or which is who it is nowadays. I heard different people. Ngày nay ai cái thế gian này ai là giàu nhất hả? Bezos? You're wrong. I heard otherwise. Ông nói là cái ông hãng Amazon. Who is it now? No. Ai giàu nhất? You're so far away. Ai giàu nhất? Putin. He's far richer than Bezos. See, you'll be right away. See? He's so rich you cannot measure him. If he can be measured, you're not rich enough. It's not about you bring forth the body mind doesn't mean you want to become rich, you want to become famous. Có nghĩa là mình Pháp Bồ Tát Tông nghĩa là mình sẽ thành giàu hay thành nổi tiếng. It's about becoming a Buddha, trở thành Phật, which is the most difficult thing you can ever do and the most rewarding thing you can ever do in this life, in this world. Thành cái Pháp Bồ Đề Tâm có nghĩa là mình trở thành Phật, có nghĩa là cái chuyện mà khó nhất cái việc có thể làm được, cái gì cái thành công mà lớn nhất, thành tựu lớn nhất cái việc có thể làm được trong cuộc đời này. Không có chuyện nào lớn. It's nothing bigger, nothing. That's what it means. Bring for the body mind. You want to say, I want to go for the ultimate. Tôi đi tới đường tối thượng thôi. Okay? Along the way, what does it mean? Nghĩa là sao? What does it mean? That someday you become Jeff Bezos. Có nghĩa trong tương lai quý vị sẽ thành ông Bezos, ông giàu dễ sợ. You become rich. Or you become poor like 6th Patriarch. That's the middle way. You see that? Quý vị thấy không? Có nghĩa trong tương lai quý vị có thể trở thành người giàu nhất, cũng có thể người nghèo nhất, người ngài lục tổ như vậy. It's the middle way. Is that clear? Before you become as poor as 6th Patriarch, he in a prior life was a wheel-turning monarch. Trước khi mà ngài lục tổ mà nghèo khó như vậy, kiếp trước ngài đã từng làm là trưởng luân thánh vương rồi, giàu không thể tưởng được. Even richer than Putin. Okay? Is that clear? Can you see that? So you have many lifetimes. Quý vị thấy, thì chứng minh quý vị thấy, nhìn cuộc đời trong lịch sử Phật giáo mình đó, là có cái quá trình. Trước khi muốn làm cái ông nghèo như ông lục tổ phải giàu dễ sợ lắm mới thấy nghèo nổi. You have to be so rich before you become as poor as 6th Patriarch and not be impressed by money anymore. Nghèo rồi lục tổ cái gì đó, bây giờ quý vị cho ông bao nhiêu tiền, ông sẽ nhưng không nhầm gì đâu. Give him 22 red Ferraris, see if he's going to jump. Okay? And I can see Linda thinking about, my God, can you change 22 different colors, please? Ông Linh ông ngồi đó ngoài. Tại sao 22 chiếc xe cùng một màu đỏ, cùng một màu kỳ quá. Phải đổi màu một tí đi. Okay, so you bring forth to say, I ultimately want to reach the highest level of attainment. Okay, thầy nói cái này hay lắm. Cái gì nói là tôi muốn phát cái bồ đề tâm, tôi muốn thành cái thành tựu mà lớn nhất tôi có thể làm được. It doesn't take many lifetimes, sẽ cần nhiều cái kiếp lắm to get there. Alright? You agree with that? And like this lifetime, many of you want to become as rich as Putin. I don't think you can.
Okay? It's how difficult it is just to make money. Giàu không đã khó rồi. Huống gì mà giàu trật phú Ấn Độ mà không thèm tiền nữa. You're rich to the point where you don't care for money anymore. Not because you're crazy. He says that. Người nghèo này có tiền là ôm tiền. The poor one they say, oh, I don't want to lose my money. I'm afraid. Yes, you can't take it from me. Okay? Người nghèo đó sợ mất tiền dễ sợ lắm. And because the nature of 6th Patriarch, so poor, so desperate, and he been through that so much suffering that the money doesn't do anything for him anymore. He's no longer attached to money. Nhưng ngài Lục Tổ đó khổ quá, nghèo quá, chỉ bao nhiêu tiền, không màng nữa, không thèm nữa. It frees him from the attachment to worldly things. All right. Okay, so now you want to become a Buddha. Quý vị muốn trở thành cái mục tiêu cao nhất của mình, highest, ultimate attainment, ultimate achievement, cái thành tựu mà lớn nhất quý vị sẽ có được trong vũ trụ này, in the entire universe. Okay? It's going to take many lifetimes. Nó cần nhiều kiếp lắm thưa quý vị. It's not overnight. It's not going to be 3 years. Not going to be 20 lifetimes. It's not going to be 20 million lifetimes. It will be 100 gazillion, kazoo, whatever the number is. I don't even know. Okay, I don't even know what the number is. They call it, the Buddha called it 3 asamkhya kalpas before you become a Buddha. Cái Phật nói cái việc phải cần 3 cái A tăng kỳ kiếp mới có thể thành Phật được. That's what the Buddha did. 3 asamkhya kalpas. 3 A tăng kỳ kiếp mới thành Phật được. Is that clear? Now, so you have these lifetimes. So when you make a vow, this one lifetime, you decided, oh, I want to become a Buddha. Bữa kia nói, because my wife tells me so. Cái vợ mình khinh thường mình quá, mà nói, tôi sẽ cho bà biết, tôi thề thành Phật, để bà không thể nào khinh thường tôi nữa. I'm going to become a Buddha, so even my wife will have to worship me. Yes. Possible, yeah, it's possible. He wants to know, is it possible you bring forth the body, mind, and become a Buddha in one lifetime? I said it's possible, but unlikely. Nó hơi khó một tí thôi. It's the middle way. The middle way is that, yes, it's possible, but not likely. Trung đạo là nó có thể có được, nhưng điều chắc không có đâu con ơi. Đó là trung đạo. Okay? Dream on, boy. Mơ mộng đi em. So what happens is that you need more than one lifetime. Quý vị cần một đời, hơn một kiếp. That's what happened. Next lifetime, now you become born as a dog. Possible? Yes. Kiếp sau chẳng hạn bây giờ kiếp này quý vị phát Bồ Đề tâm, kiếp sau quý vị lọt luân hồi, đọa xuống làm con chó. Nothing wrong with a dog. Say to the one who lives in temples, nhất mấy người con chó mà ở trong chùa, nó không có những cái tai hại. It's a very good thing. Okay? You fall to the animal realm. What do you do? Chuyện gì xảy ra? Here's what could happen. Okay? You'll be guided. It's one possible thing. Because it's your past vow. It says, I want to become a Buddha. Tại vì kiếp trước quý vị đã từng phát nguyện mình thành Phật. So far so good. Mấy buồn nghe cho nghe kỹ nha. You young people have to pay attention. Okay, những cái người trẻ đó phải để ý tí. Okay? You young people. Pay attention please. Để ý tí. Kiếp sau lỡ mình đi lạc đường. Let's say you get lost. Guess what? The Buddhas and Bodhisattvas look at your record. Phật Bồ Tát thấy cái hồ sơ cái vị. He says, this dog here in the past made a vow to become a Buddha. Thì nói con chó này kiếp trước á, nó đã phát nguyện thành Phật rồi. Therefore, we are entitled to help him. Thành Phật Bồ Tát có quyền giúp nó.
So once you bring forth the body mind, you will become a Buddha for that reason. Thành ra khi mà quý vị phát Bồ Đề Tâm rồi, chắc chắn quý vị sẽ thành Phật. Why? Because you made a mistake. You allow the Buddhas and Bodhisattvas to come to help you out, lifetime after lifetime. Thành quý vị một khi phát Bồ Đề Tâm rồi, quý vị biết không? Là bị còng rồi. Đời đời kiếp Phật Bồ Tát sẽ tới giúp quý vị cho tới khi quý vị thành Phật luôn. They will help you until lifetime after lifetime, until you become a Buddha. Now, you want me to explain the 6th Patriarch Sutra, or you want me to explain about bringing forth the body mind? He wants both. Greedy. Yeah, right. He said he doesn't care for this body thing here. Okay, any questions? So, in the past, you heard of the story of the dragon girl. Yes? Yes. Quý vị nghe trong Kinh Pháp Hoa cái chuyện về cái tiểu long nữ. Nhớ không? Tiểu long nữ với Kim Dung đó. Okay? The dragon girl. Shariputra says, "You're a girl, how could you become a Buddha?" Thành vì trong cái kinh Pháp Hoa đó, Ngài Xá Lợi Phất á, người đại number one in wisdom. You know that? Shariputra is number one in wisdom in the Buddha disciples. He looks at this dragon girl. He says, "You're a girl, how can you become a Buddha?" Hắn nói là mày là không phải là dân cầm thú không nữa, mà còn là con gái nữa. Sao mà thành Phật được? You gotta be crazy. Phật Pháp đâu có cái Pháp đó. He says, the Buddha is very clear. He said, unless you are, excuse me, Hai Kim, unless you are a man, you're gonna become a Buddha. Ok, Đức Phật nói rõ ràng, kinh Phật dạy đó, quý vị mà thân đàn bà không thể nào thành Phật được hết. So I did, the dragon girl says, what did she do? He said, you dare challenge me, boy? Thành ra long nữ nó cười đó. Well, I explain her thinking, okay? My interpretation and thinking. He looked at Shariputra and said, you talking to me? Really? You talking to me? So the dragon girl says, cái tiểu long nữ nó ủa? Ông nhìn ai vậy? Nhìn tôi hả? So he says, so what did she do? She manifested the appearance of a man and then became a Buddha right in front of Shariputra. Thì tiểu long nữ hiền ra cái đổi cái thân thành người đàn ông, xong rồi chuyển biến từ từ thành Phật trước mắt Xá Lợi Phất luôn. That goes to prove to you, sir, that it's possible to become a Buddha. That one lifetime. Mà cái vị thấy, chứng minh cái vị thấy, ngay con tiểu long nữ nữa cũng trở thành Phật ngay luôn được nữa. Cái nhân duyên nó chính là sẽ thành Phật. When your blessings mature, when they're enough, you will become a Buddha. Okay? Questions? Ai đáp ăn gì không? Okay, I think we should explain the Dharma a little bit because some people are impatient. Okay. 167. Together they discussed the profound and hard to fathom, and Yin Zhong became thoroughly awakened to the master's doctrine. Chế luận, xuyên ảo, Yin Zhong, wu qi, sư trì. Cùng nhau cật luận đạo trí sâu khuất, sự ẩn tông khế ngộ tông chỉ của Tổ. What is he talking about? They discussed the profound and hard to fathom. Chế luận xuyên ảo. Chế, this is what happened back then. Okay, this is where the translation lose a little bit. It doesn't get lost. A little bit get lost in translation. Chế, what does chế mean? Chinese.
What happened to all the Chinese people? Huh? It's not Jie, it's Qi Luân. Okay, sorry. Qi Luân. What does it mean? It means that I'm not quite sure the Chinese, but this is how I see it happening. Thầy không biết tiếng Tàu. I admit to you that I'm no Chinese. Okay, my Chinese is no good. Mình cứ chê người ta tiếng Tàu, chứ tiếng Tàu thì dở ẹt. I need to admit to you, I criticize the Chinese with their lack of understanding of Chinese. My understanding of Chinese is even worse. Okay? That's the middle way. Trung đạo của thầy đó. Mình chỉ trích người ta, mình còn dở người ta nữa. When I criticize people, I'm worse than they are. That is the middle way. Okay? So, Qi Luân, meaning this is what happened. Inzong is a great Dharma master. See, that monk there, by the name Inzong, the Chinese monk, is very famous monk, well-known monk. Ngài Ấn Tông đó rất là nổi tiếng, gọi là cao tăng. So I look at this guy here, ta thấy cái ông sư này, his tattered clothes, áo quần dơ giấy, rất là xấu xí, okay? And you have a sash, không có cái mà người phàm phu, he just wear civilian clothing, and yet he spoke very profound statement about Buddhism. Mà nói về cái câu nói về cái pháp, cái Phật pháp mà sâu xa. So he's curious. He says. So he started asking a lot of difficult questions. Thì ngài Ấn Tông mới thấy cái người cư sĩ này mới cật vấn cái ông này. Not just one hard question, không phải một cái câu khó hỏi khó đâu. It's one hard question after another, after another, after another for a long, long time. Cật vấn là cả một thời gian rất là lâu. And after he asked all these hard questions, all these profound theories he knew about, he read about, he learned about the theories. Okay, and he said, if you say this Nirvana Sutra says so and so, and then it's a contradiction to the Shrangama Sutra, nói chẳng hạn như kinh Đại Niết Bàn giảng cái pháp này nó như vậy, kinh Lăng Nghiêm mà giảng nó ngược lại cái khúc này. Why is there so? Why does the Buddha contradict himself? Tại sao Đức Phật giảng mà choảng nhau như vậy? And the 6th Patriarch Sutra said, the 6th Patriarch said, oh, that's easy. It's because so and so, and this is because so and so. And Yin Zong said, wow, why didn't I think of that? Ngài Ấn Tông hỏi là nản vấn, cật vấn với ông này, chẳng hạn như hai kinh nó choảng nhau, kinh Đại Thừa nó choảng nhau. Tại sao Đức Phật giảng mà giảng kinh mà nó choảng nhau như vậy? Thì ngài Lục Tổ mặc dù không có biết chữ mà nghe cái kinh giảng biết ngay lấy ý là ra sao, ngay lập tức thành trả lời cách sung rất là lưu loát. Cái kinh đó là tại vì giảng cái người kia nghe, cái kinh này giảng cái người khác nghe, cái căn cơ ta như vậy thì phải giảng như vậy, cái căn cơ ta như vậy phải giảng như vậy. What happened is that, for example, I just give you an example. The Nirvana Sutra is for certain kind of people. Let's say Westerners. Okay, như dạy cho người da trắng. Okay, and Shrangama Sutra is for yellow people. I mean, Lăng Nghiêm thì phải giảng cho người da vàng. See, so that's why the understanding is different. Ai sự hiểu biết nó khác. The level of comprehension is different. Cái sự hiểu biết họ khác. That's why there seems to be a conflict. But actually, it's the middle way. Thank you. Make sense now? Oof. And you think I've been wasting my hour? The whole hour, 2 hours for this. He says, why is it every day he comes to lecture? We don't know what he's going to talk about. He spent hours talking about anything but the 6th Patriarch Sutra. And after 2 hours, he says, that's why I have to explain to you, because. So what happens?
Because In Dung asked him so many hard questions he couldn't explain. Okay, so In Dung was throwing the books at him, one sutra after another, after another, and the 6th Patriarch Sutra said, "Oh yeah, that's okay. Don't be confused." Anh ra cái vị thấy không? Nhiều khi phải giảng 2 tiếng đồng hồ nói chuyện trên trời dưới đất để mà làm sáng rõ cái lời kinh của Lục Tổ. Yes? He's still not convinced. Okay, so he asked hard questions. And then what happened too is very important. The other Chinese characters luận, to debate. Cái chữ Tàu cái gì là luận, là bàn luận. So it's two-way street. It's not like he have to accept me. Cái luận này có nghĩa là sang ngang hàng với nhau. Mình nói không phải là người trên nói xuống, người dưới. You got that? That's the nature of the teaching. Dạy là pháp phải như vậy, thưa quý vị. You allow them. Am I deviating again? No, I'm not. You allow them to ask hard questions. Mình cho phép người ta hỏi những câu hỏi khó. And you lower the level, mình xuống thấp. And you see, I think this is where you're coming from. Mình xuống thấp trình độ đó là tôi biết tại sao ông hỏi như vậy. Tại ông chỉ thấy this is all you can see. I got you. That's luận. Luận là cùng cái hàng của họ. Cái xuống trình độ họ nó mới giảng họ nghe. Is that how the Chinese understand it? Hey Chinese people. Luận. What implied in luận? This is my latest Vietnamese interpretation of Chinese. Okay? Luận. You have to go to a low level. And that's why you can explain from the angle. Cái luận này là phải xuống thấp cái trình độ họ để mà nói cho họ hiểu được. Tuệ不对? Look at Chinese people. They love it. See, I told you. You got to go to Vietnamese in America to learn more the Buddhist Chinese. Phải qua cái xứ Mỹ này gặp cái ông thầy Việt học được cái chữ Tàu, ý nghĩa chữ Tàu của mình. Alright? So that's what it means. So one side asks hard questions, is shooting at him. He says, okay, I cannot make you understand. So I go to your level and I explain it in your terms. That's luận. Because if you don't go to a lower level, what happens? Text, that person becomes scared and frightened and says, I'm not going to embarrass myself anymore. Okay. Nếu cái vị con xuống thấp như vậy trình độ họ đó, thì người ta không dám hỏi cái vị đó, ta sợ, ta nói là mình hỏi dốt không à. Làm sao mà ai dám mở miệng ra, mở miệng rõ ràng mà mở miệng cái dốt của mình, ai dám hỏi nữa. You got that? It's beautiful. The way that the Chinese sutra is so beautiful, and it's too bad that people don't explain it anymore. Cái vị thấy cái kinh điển Phật pháp mà nó tuyệt vời, nó đầy nghĩa, đầy ý nghĩa hết á. Bây giờ không ai thấy được cái đó nữa, không ai hiểu được cái chuyện đó. Muốn giảng pháp, I repeat for you. If you want to explain the Dharma to your boyfriend, your husband, your sons, your whoever, your students, muốn giảng pháp phải như vậy. Okay? This is what happened. That's why within a very short time, great Master Yin Zhong became thoroughly enlightened to the teaching. Bởi nhờ cái phương pháp đó mà rất lẹ cho ta cực vấn mình, giờ mình trả lời theo trình độ thấp của họ thôi đó, ông mới đắc đạo được, mới hiểu được cái pháp. Chỉ luận. That's what it takes to explain the Buddha Dharma.
Thầy muốn giảng pháp phải như vậy. Yes? Sounds good to me. Okay, next time we go to 169. Is it okay? You think it's easy going 2 hours? It takes 2 hours to get to this point. Mà người ta cứ than phiền thầy hoài khổ như vậy đó. Cứ than phiền tại sao thầy cứ phí 2 tiếng đồng hồ của tôi. Thần giảng 2 tiếng mới giảng được một câu một chữ thôi. Chỉ luôn. Takes 2 hours. 师父就是深入浅出，那我一直滴的时候，就深入浅出的时候，我们才能够理解。 That's right. She's right. Because in some areas, for example, Yin Zhong is very good in some areas. Okay? In some other, he's not. That's why sometimes you have to explain to him at his proper level. Sometimes high level, sometimes low level. Very good. Okay? All right, 169. We will pick it up again next week.